Có thật, chỉ với khoảng 1 triệu đồng, bạn đã có thể tận hưởng một chuyến du lịch biển 2 ngày 1 đêm trọn vẹn. Liệu ở Việt Nam vẫn còn một hòn đảo vừa hoang sơ, biển xanh trong vắt, hải sản tươi ngon mà chi phí lại rẻ đến khó tin? Và nếu có một nơi như vậy, bạn sẽ chọn đến ngay trong mùa hè này chứ? Hãy cùng Hujuvi bay ngược lên bầu trời, nhìn từ góc độ vệ tinh để tìm câu trả lời. Điểm đến hôm nay là Hòn Sơn, hòn đảo nằm giữa vịnh Thái Lan, thuộc tỉnh An Giang, nơi vẫn còn giữ được vẻ đẹp nguyên sơ và được nhiều người ví như một viên ngọc xanh của biển Tây Nam. Mùa hè luôn là thời điểm lý tưởng để rời phố thị, tìm đến biển xanh, cát trắng và những hòn đảo yên bình. Thế nhưng, khi nghĩ đến du lịch biển, nhiều người lại e ngại vì chi phí ngày càng cao. Điều thú vị là Hòn Sơn lại mang đến một lựa chọn hoàn toàn khác. Chỉ với khoảng 1 triệu đồng mỗi người, nếu đi theo nhóm từ 4 đến 6 người, bạn vẫn có thể trải nghiệm chuyến đi 2 ngày 1 đêm với đầy đủ tàu cao tốc, homestay, hải sản, tắm biển, câu mực đêm và chinh phục đỉnh núi giữa đại dương. Nghe có vẻ khó tin, nhưng trong hành trình hôm nay, Hujuvi sẽ cùng bạn kiểm chứng xem điều đó có thật hay không. Hành trình bắt đầu từ phường Rạch Giá, nơi những chuyến tàu cao tốc mỗi ngày đưa du khách vượt biển đến Hòn Sơn. Và đây là địa chỉ của bến tàu đường 3 tháng 2, phường Rạch Giá, tỉnh An Giang. Ngay bến tàu này sẽ có 2 cổng. Đây là cổng vào bến tàu Rạch Giá. Và đây là cổng ra bến tàu Rạch Giá, đều nằm trên đường 3 tháng 2. Các bạn đừng lẫn lộn, nếu di chuyển bằng xe ô tô, kẻo không sẽ bị phạt khi vào bến tàu này nhé. Bạn sẽ mua vé tại đây. Sau đó, di chuyển lại cầu cảng để lên tàu và tiếp tục hành trình. Chỉ hơn 1 giờ lướt sóng trên vịnh Thái Lan, khung cảnh trước mắt dần thay đổi. Những tòa nhà và phố xá lùi lại phía sau, nhường chỗ cho màu xanh bất tận của biển trời. Trong hành trình di chuyển trên biển, các bạn sẽ đi ngang qua hòn Tre, hay người dân địa phương còn gọi là hòn rùa, vì hình dáng hòn đảo rất giống một chú rùa khổng lồ đang bơi trên biển. Xa xa, Hòn Sơn hiện lên với những dãy núi phủ đầy cây xanh, ôm lấy đường bờ biển trong vắt, mang đến cảm giác bình yên ngay từ cái nhìn đầu tiên. Có lẽ chính vì chưa bị khai thác du lịch quá mức mà nơi đây vẫn giữ được nét mộc mạc hiếm có, đủ để bất cứ ai vừa đặt chân lên đảo cũng muốn sống chậm lại. Sau khi nhận phòng homestay, điều đầu tiên khiến nhiều du khách thích thú không phải là nghỉ ngơi mà là khám phá ẩm thực địa phương. Hải sản ở Hòn Sơn nổi tiếng bởi độ tươi ngon khi vừa được ngư dân đánh bắt trong ngày. Gài mực, nhum biển, cá nướng hay những món ốc hấp đơn giản nhưng đậm vị biển cả đều có mức giá rất dễ chịu. Nếu đi theo nhóm từ 4 đến 6 người, chi phí được chia đều nên một bữa ăn hải sản no nê, đôi khi chỉ khoảng 70.000 đồng mỗi người. Với mức giá ấy, thật khó để tìm được một điểm du lịch biển nào vừa ngon vừa tiết kiệm như Hòn Sơn. No bụng cũng là lúc hành trình khám phá hòn đảo thực sự bắt đầu. Thuê một chiếc xe máy, chạy men theo con đường ven biển, uốn lượn dưới những hàng dừa xanh, bạn sẽ cảm nhận rõ nhịp sống bình yên của người dân trên đảo. Mỗi khúc cua lại mở ra một góc nhìn khác nhau về biển. Khi là những bãi đá tự nhiên, lúc lại là những bãi cát trắng mịn trải dài dưới ánh nắng. Điểm dừng chân được nhiều du khách yêu thích nhất chính là bãi Bàn, nơi mặt nước trong xanh đến mức có thể nhìn thấy đáy. Đây cũng là địa điểm lý tưởng để chèo súp, bơi lội hay lặn ngắm những rạn san hô đầy màu sắc còn được bảo tồn khá nguyên vẹn.
Khi ánh chiều dần buông xuống, cả bầu trời phía tây nhuộm một màu cam rực rỡ phản chiếu trên mặt biển lấp lánh. Cầu cảng Hòn Sơn lúc này trở thành nơi lý tưởng để ngắm hoàng hôn và lưu lại những bức ảnh đẹp nhất của chuyến đi. Giữa khung cảnh yên bình ấy, tiếng sóng vỗ nhẹ vào bờ và những chiếc thuyền đánh cá trở về sau một ngày lao động, tạo nên một bức tranh rất đổi bình dị mà không phải điểm du lịch nổi tiếng nào cũng còn giữ được. Thế nhưng, trải nghiệm đáng nhớ nhất của Hòn Sơn lại chỉ thực sự bắt đầu khi màn đêm buông xuống. Theo chân ngư dân ra khơi câu mực đêm, bạn sẽ cảm nhận được một nhịp sống hoàn toàn khác của biển cả. Dưới ánh đèn vàng hắt xuống mặt nước, từng đàn mực dần xuất hiện. Cảm giác tự tay kéo con mực đầu tiên lên khỏi mặt biển, rồi thưởng thức ngay trên thuyền khi vẫn còn nóng hổi là trải nghiệm khiến nhiều người nhớ mãi. Có lẽ chính những khoảnh khắc giản dị ấy mới là điều làm nên sức hút đặc biệt của Hòn Sơn, chứ không phải những khu nghỉ dưỡng sang trọng hay các dịch vụ xa hoa. Sáng hôm sau, khi hòn đảo vẫn còn chìm trong làn sương sớm, hành trình tiếp tục với thử thách chinh phục Ma Thiên Lãnh, ngọn núi nổi tiếng nhất Hòn Sơn. Quãng đường leo núi mất khoảng 2 giờ với nhiều đoạn dốc. Nhưng càng lên cao, khung cảnh càng trở nên ngoạn mục. Đứng trên đỉnh núi, toàn bộ Hòn Sơn hiện ra giữa biển xanh mênh mông như một viên ngọc nổi giữa vịnh Thái Lan. Nếu may mắn đến vào những buổi sáng đẹp trời, bạn còn có cơ hội săn mây và ngắm bình minh tuyệt đẹp từ trên cao. Liệu phần thưởng ấy có xứng đáng với công sức bỏ ra? Câu trả lời có lẽ chỉ khi tự mình trải nghiệm, bạn mới cảm nhận hết được. Sau khi chinh phục đỉnh Ma Thiên Lãnh và thu trọn khung cảnh biển trời Hòn Sơn vào tầm mắt, hành trình vẫn chưa kết thúc. Trên đường xuống núi còn có một trải nghiệm mà rất nhiều du khách truyền tai nhau rằng đến Hòn Sơn mà chưa thưởng thức thì xem như chuyến đi vẫn còn thiếu một mảnh ghép. Đó chính là gà núi hấp tỏi Hòn Sơn. Ít ai biết rằng những chú gà ở đây được nuôi thả tự nhiên trên sườn núi Ma Thiên Lãnh. Chính vì thường xuyên vận động nên thịt gà săn chắc, ít mỡ và có vị ngọt đậm hơn nhiều so với gà nuôi công nghiệp. Điều làm nên thương hiệu của món ăn này lại nằm ở cách chế biến rất giản dị. Gà được hấp cùng tỏi bản địa, giữ trọn vị ngọt tự nhiên của thịt, đồng thời hòa quyện với hương thơm nồng đặc trưng của những tép tỏi vừa chín tới. Chỉ cần chấm thêm chút muối tiêu chanh, hương vị đã đủ khiến nhiều du khách nhớ mãi sau chuyến đi. Có lẽ cũng vì vậy mà sau hành trình leo núi kéo dài gần 2 giờ, nhiều đoàn khách đều chọn dừng chân thưởng thức món ăn này để nạp lại năng lượng. Cảm giác vừa ngồi giữa không gian núi rừng, vừa thưởng thức gà hấp nóng hổi, rồi vừa ăn giữa lưng chừng đảo, tạo nên một trải nghiệm rất riêng chỉ có ở Hòn Sơn. Và nếu quý vị muốn biết quán nào ngon, giá hợp lý hay lịch trình ăn chơi tiết kiệm nhất khi đến Hòn Sơn, hãy để lại bình luận. Chúng tôi sẽ trực tiếp chia sẻ và hướng dẫn chi tiết để chuyến đi của quý vị trở nên trọn vẹn hơn. Trước khi chia tay Hòn Sơn, đừng quên ghé các khu chợ nhỏ để mua một ít hải sản khô, nước mắm truyền thống hay những đặc sản địa phương về làm quà cho người thân. Và bây giờ là điều mà chắc hẳn rất nhiều người đang chờ đợi, tổng chi phí của chuyến đi. Nếu đi theo nhóm từ 4 đến 6 người, chia đều tiền vé tàu, homestay, thuê xe máy, ăn uống và các hoạt động trải nghiệm, tổng chi phí chỉ vào khoảng 1 triệu đồng mỗi người cho chuyến đi 2 ngày 1 đêm. Một mức giá đủ để nhiều bạn trẻ, gia đình hay nhóm bạn thân có thể dễ dàng thực hiện vào bất kỳ dịp cuối tuần nào. Vậy theo bạn, với biển xanh trong, hải sản tươi ngon,
Những cung đường ven biển tuyệt đẹp và mức chi phí chỉ khoảng 1 triệu đồng. Hòn Sơn có phải là một trong những điểm du lịch biển đáng trải nghiệm nhất trong mùa hè này hay không? Hãy để lại cảm nhận của mình dưới phần bình luận. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh Hu Chu Vi và chia sẻ để nhiều người biết đến vẻ đẹp bình yên của Hòn Sơn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành và hẹn gặp lại trong những hành trình khám phá tiếp theo.